cây lúa đắp sâu đi. Rồi các bạn, mình lắp xong cái mixer Yamaha MG10XU lên trên cái dàn máy rồi đây. Thì sẵn hôm nay mình sẽ test cho các bạn nghe thử cái Shure UGX21 dòng KTV thuộc Trung Quốc nha các bạn. Trung Quốc nó sản xuất cái dòng UGX này rất là thành công. Thì hôm nay mình sẽ thử cho các bạn nghe thử. Alo. 1 2 4 5 6 đi. Rồi. Tiếng rất là tốt các bạn. Vâng, nó mượt lắm. Đi. Nó cái loa nó trước mặt mình nè. Đó. Rồi. Chắc bấm bài hát thử cho các bạn nghe. Cái này mình đang xài với con vợt nha các bạn. Con vợt nó là số 2. Có một điều lưu ý để chia sẻ với các bạn luôn. Trên cái các dòng mà Yamaha MG á, nó sẽ có một cái gọi là cái bass 26 dB này các bạn thấy ha. Rồi, để sử dụng cho một cái line bình thường hoặc micro cắm vô bình thường, các bạn muốn nó ổn định nên bấm cái đó vào. Có nhiều khách đó gọi cho mình chia sẻ là không biết sao mà cái micro hay hệ thống mình nó hú quá chừng hú, là do nhiều khi mà quên mấy cái đó đó các bạn. Rồi, mình thử, mình coi, mình hát một bài cho các bạn nghe thử nha. Để coi. Alo, 1 2 4 5 6. Trước mắt là mình test với con vợt trước. Con vợt nó hay đến mức cái độ là mình không cần phải bổ sung echo vô cho nó. Nếu mà cái chương trình này mà hát karaoke là mình nghĩ cực kỳ sang, cực kỳ đỉnh, cực kỳ rõ tiếng. Nó rất rõ tiếng chứ cực kỳ thì mình không dám nói. Có nghĩa là do là nó liệu cái miệng các bạn ha. Thì các bạn sẽ thấy nó là như vậy. Rồi, dạng nghe này. Ủa, đánh nhạc vô. Tình là giấc mơ mong khơi, tình là sống như biển khơi, tình to thấm trong cuộc đời, vì bao la không nơi đời. Tình trong không biểu không, thực tình không cho được nhiều, tình trong không khi em mơ em yêu dấu, em quay như là đôi điếu, thì con tim em say đắm và tình yêu vừa lên tiếng, tình từng có hai lời ca, tình là bãi khô cơn mưa, dịu gặp gió lên ngoài trời. Em kia mong xa tiếng vui, tình trong không hiểu không, ước tình không cho được nhiều, tình trong không biết đâu, cho nên mua bán tình yêu. Hát đã lắm các bạn ơi, thử cho các bạn nghe echo thử nha. Cô của nó là số 13. Không có gì như sự anh em những tiền còn, tình yêu như là may mắn, tình là mắt ta che, tình là lý yêu trời xa. Yêu trong đôi ta không quay người, tình trong không biểu không, ước tình đã cũng cho được nhiều, tình trong không biểu không, cho nên đâu quá tình yêu, tình yêu xin giữ đi. Cảm ơn các bạn xem clip. Có nhu cầu về tư vấn sản phẩm hoặc là các bạn muốn tìm hiểu thêm về nó hoặc so sánh giữa hàng chính hãng và hàng Trung Quốc như thế nào thì cứ alo cho mình hoặc là add Zalo của mình. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại.